Đây là tổng giám đốc Triệu của nhà máy thủy tinh. Và ông chủ tiền làm nghề bán xỉ. Hôm nay họ đến đòi nợ. Coi như là chủ nợ của tôi. Anh Hứa, sao anh lại có chủ nợ được chứ? Lúc mua nhà máy này, tôi nhận luôn cả đống nợ. Hôm nay nhà máy vừa khai trương. Mấy người họ đã đến đòi tiền. Tôi đang định mang tiền trả họ đây. Mấy anh cũng thật là chẳng tinh ý gì cả. Ai lại đến đòi nợ ngay ngày khai trương nhà máy người ta chứ? Anh Chu, chúng tôi. Anh Chu, nợ thì phải trả, đó là lẽ thường. Mà cũng chẳng bao nhiêu tiền. Nói thật, anh Hứa, anh không chỉ hào phóng, mà còn rất nghĩa khí. Nếu là ông Hứa Trường Thuận ngày trước, số nợ của họ chắc đã tiêu tùng. Ai cũng khó khăn cả. Huống chi tôi chẳng thiếu chút tiền đó. À, anh Chu, anh đợi tôi một lát. Tôi lên thanh toán nợ cho họ. Rồi xuống tìm người giúp ngay. Hứa Văn Đông vừa dứt lời, tiếng còi xe lại vang lên. Một chiếc xe gíp xanh dừng dưới lầu. Trên cửa xe viết 3 chữ lớn bưu điện. Rồi một người đàn ông kẹp cặp công văn, bước tới, vẻ mặt rất nghiêm túc. Nhưng khi thấy Chu Bính Khôn, ông ta rõ ràng hơi ngạc nhiên. Anh Chu, sao anh ở đây? Hôm nay nhà máy bia của anh Hứa khai trương. Tôi qua giúp một tay. Còn anh Thành hôm nay đến. Muốn xem ai mà ai thế, lại khiến tôi phải đích thân lắp điện thoại. Nhưng nghe Chu Bính Khôn gọi anh Hứa, tự nhiên khiến ông ta bớt tự tin hẳn. Dù sao ở thời đại này, người được gọi là thiếu gia chắc chắn không tầm thường. Tôi qua lắp điện thoại cho anh Hứa. Ông Thành, tôi là Hứa Văn Đông, cũng là giám đốc mới của nhà máy này. Hôm qua bưu điện cũng là tôi. Nhân viên bên anh đã nói rồi. Nghe bảo anh muốn chọn số đẹp. Không phải đẹp đâu. Phải là đẹp nhất. Như 3 số 6, 3 số 8, hoặc 3 số 9 gì đó. Anh Hứa, số này khó kiếm lắm. Khó thì tôi mời anh làm gì? Chuyện này giao cho anh lo. Tốn bao nhiêu tiền cũng được. Nhưng phải nhanh. Tốt nhất là hôm nay xong. Nếu không sẽ ảnh hưởng việc làm ăn nhà tôi. Anh không gánh nổi đâu. Nói xong, anh ta vẫy tay với ba người theo tôi lên thanh toán nợ đi. Thanh Nguyệt bị khí thế của Hứa Văn Đông làm cho hoảng. Nhất là câu nhà tôi. Rõ ràng ám chỉ có chỗ dựa lớn. Khi Hứa Văn Đông và mấy người rời đi, ông ta lập tức kéo Chu Bính Khôn sang một bên. Anh Chu, thằng nhóc này là ai? Nói chuyện còn mạnh miệng hơn cả lãnh đạo. Bưu điện các anh có phải đắc tội cậu ta không? Trước đây đúng là có chút xích mích nhỏ. Nhưng đều do nhân viên bên tôi gây ra. Cậu ta là ai à? Tôi nói thế này nhé. Thằng nhóc này không phải dạng vừa. Bố cậu ta là lãnh đạo lớn. Lãnh đạo cấp thành phố. Lãnh đạo nào? Anh đừng hỏi lung tung. Biết nhiều chẳng tốt đâu. Tôi chỉ nói một chuyện thôi. Lễ hội bia Thanh Đảo lần này là bố cậu ta đứng ra tổ chức. Nếu không, cậu ta mua nổi nhà máy bia này à? Ôi, nghe nói lễ hội bia này không tầm thường. Do tỉnh và thành phố cùng tổ chức. Người đứng ra lo việc này ít nhất cũng là cán bộ cấp sở hoặc phó sở. Anh Chu, anh quen anh Hứa thế nào? Có cơ hội giới thiệu tôi với nhé. Vậy anh mang giấy nợ của họ qua đi. Giang Nhiên nhìn Hứa Văn Đông với ánh mắt căng thẳng. Còn Hứa Văn Đông vẫn bình tĩnh như thường. Vừa kiểm tra giấy nợ vừa trò chuyện. À, chị dâu. Chị không phải nói ông chủ cung cấp hoa bia cho chúng ta. Hôm qua lại tìm chị à? Giang Nhiên một tiếng. Giọng kéo dài hơi ngượng. Vì cô không hiểu. Sao Hứa Văn Đông đột nhiên nói vậy? Nhưng để phối hợp, cô vẫn tiếp lời. Ý anh là ông chủ Trịnh. Đúng là ông ta. Ông ta muốn hợp tác độc quyền với nhà máy ông chủ Trịnh là, đúng không? Sau này hoa bia của nhà máy sẽ do ông ta cung cấp toàn bộ. Giá cả thế nào?
Mỗi cân thấp hơn giá thị trường 5 hào. Ông ta coi nhà máy chúng ta là xưởng nhỏ à? Chị nói với ông ta. Trong 3 năm, nhà máy chúng ta sẽ thành nhà máy bia lớn nhất thành đảo. Muốn hợp tác thì phải có thành ý. Nếu không, miễn bàn. Được, tôi đi liên lạc với ông ta ngay. Thanh toán nợ cho mấy ông chủ này xong rồi đi. Giám đốc Hứa, ý anh là... Sau này nhà máy sẽ dùng hoa bia số lượng lớn, đúng không? Làm bia thì dĩ nhiên phải dùng hoa bia. Chúng ta vốn là đối tác lâu dài. Sao phải tìm đâu ra? Đúng thế, giám đốc Hứa. Thiếu gì hàng, cứ nói với chúng tôi. Nguồn hàng của chúng tôi là tốt nhất Lão Sơn. Cũng rẻ nhất. Hứa Văn Đông ngoài mặt không đổi sắc, nhưng trong lòng thở phào nhẹ nhõm. Anh còn lo mấy người này không chịu nhảy vào hố. Đúng thế, đây chính là cái hố tôi đào. Khi chọn nhà cung cấp, các anh đúng là nằm trong danh sách của tôi. Dù sao cũng là khách hàng cũ. Chăm sóc lẫn nhau là điều nên làm. Tiền để ai kiếm chẳng là kiếm. Anh nói đúng lắm. Tính từ thời Hứa Trường Thuận, chúng ta đã như người một nhà. Anh yên tâm, chỉ cần anh nhập hàng từ tôi, giá chắc chắn rẻ hơn ông chủ Trịnh. 3 vị ông chủ. Thật xin lỗi. Chắc chúng ta không có duyên hợp tác tiếp. Giám đốc Hứa, sao lại nói thế? Các anh nghĩ xem. Từ lúc 3 người đến nhà máy đòi nợ, chẳng hề tôn trọng tôi chút nào. Lúc rảnh thì chặn cửa. Rồi la lối om sòm. Nếu tôi không xuất hiện, chắc nhà máy bia bị các anh lật tung rồi. Giám đốc Hứa. Chúng tôi cũng vì nghe lời gièm pha của Hứa Trường Thuận. Ông ta bảo chúng tôi, nếu không chặn cửa thì chẳng đòi được tiền. Nếu không, sao chúng tôi lại ở đây? Đúng thế, đều tại Hứa Trường Thuận xúi bậy. Anh đừng hiểu lầm chúng tôi. Lễ hội bia xuất hiện, chắc chắn sẽ gây sốt thị trường. Gặp cơ hội tốt thế này, Hứa Trường Thuận dĩ nhiên ghen tị. Tôi cũng hiểu ông ta. Đúng, Hứa Trường Thuận ghen tị thật. Nhưng nói đến hợp tác, tôi đúng là hơi khó xử. Dù sao anh đã tát tôi một cái vào mặt, giờ lại muốn tôi lấy đức báo oán. Người ngoài nhìn vào sẽ nghĩ sao? Rằng Hứa Văn Đông tôi không có quan hệ, hay là không có các anh thì tôi chơi không nổi. Tôi chưa đến mức vì chút lợi nhỏ mà đánh mất thể diện của mình. Anh Hứa, chúng tôi biết anh không thiếu tiền, nhưng tiền với chúng tôi là cả mạng sống. Anh rộng lượng, đừng chấp nhặt chúng tôi, cho chúng tôi chút cơ hội làm ăn là được. Trước đây tôi mắt kém, không nhận ra anh. Chị Hứa, chị độ lượng, đừng so đo với chúng tôi. Giang Nhiên đứng ngoài cửa ngẩn người. Hứa Văn Đông này đúng là giỏi lừa người. Chỉ vài câu đơn giản đã khiến 3 người đòi nợ bị nắm thóp hoàn toàn. Trước đó cô còn lo họ sẽ làm ầm. Giờ cô lại lo liệu họ có quỳ xin Hứa Văn Đông không? Các anh, tôi đâu phải lưu manh. Đánh các anh làm gì? Mắng các anh làm gì? Việc phạm pháp tôi không làm. Vậy anh Hứa, anh nói phải làm sao? Chỉ cần anh hết giận, bảo chúng tôi làm gì cũng được. Chỉ cần anh Hứa nguôi giận là được. Thế này đi, các anh xuống dưới giúp một tay. Như khuôn bia này nọ. Đúng, đây là việc nhà mình. Giúp một tay cũng là lẽ thường. Chúng tôi đi ngay đây. 3 người quay đầu bước đi. Còn Hứa Văn Đông giả vờ dặn dò. Đừng vội xuống ngay. Chúng ta thanh toán nợ trước. Kẻo người ngoài nghĩ tôi không trả nổi tiền. Ôi, chút nợ này tính gì đâu. Sau này còn làm ăn lâu dài mà. Làm ăn lâu dài mà. Triệu tiền. Tôn 3 người chạy biến khỏi văn phòng. Giang Nhiên cứng họng. Chỉ nhìn Hứa Văn Đông với ánh mắt kỳ lạ. Sao, thấy khó tin à? Đây chính là bản chất con người. Đi, chúng ta xuống dưới trước. Dưới lầu, Chu Bính Khôn và Thành Nguyệt nhìn 3 người Triệu, Tiền, Tôn, cúi đầu khom lưng chạy vào kho. Ngơ ngác chẳng hiểu gì. Khi Hứa Văn Đông bước xuống, Chu Bính Khôn lập tức hỏi. Sao 3 người này lại đi khuân bia?
Không phải đến đòi nợ à? Anh nghĩ họ thật sự đòi nợ. Họ muốn giành đơn hàng của nhà máy chúng ta. Hóa ra là vậy. Nhưng tôi chưa đồng ý ngay. Dù sao họ đã làm mầm ở đây, gây ấn tượng không tốt. Sao có thể giao đơn hàng cho họ? Nên để họ thể hiện một chút. Nếu làm tôi vui, có khi tôi chia cho họ chút lợi. Bảo mấy ông chủ này làm việc cho anh. Cũng coi như làm khó họ. Nếu không vì bố tôi bảo giữ kín. Họ khuân không phải bia, mà là cái đầu của họ rồi. Đúng rồi. Ông Thành, chuyện điện thoại anh đừng quên lo cho anh Hứa nhé. Còn phải nhắc à? Việc của anh Hứa tôi đâu dám chậm trễ. Anh Hứa, tôi về lo ngay đây. Nhà mày lớn thế này, không có điện thoại thì không được. Vậy nhờ ông Thành nhiều. Còn về giá cả, lắp xong điện thoại, tôi sẽ cho người mang qua. Giá cả không thành vấn đề. Dù sao hỗ trợ doanh nghiệp địa phương cũng là trách nhiệm của bưu điện chúng tôi. Tôi tiện anh Hứa Văn Đông bước ra ngoài. Khi chiếc xe Jeep rời đi, ánh mắt anh liếc qua một chiếc xe van ngoài cổng. Đó là xe của anh hai anh. Hứa Văn Đông khẽ nhíu mày, suy tư điều gì đó. Lúc này, Chu Bình Khôn khẽ nói. Anh Hứa, chúng ta nói riêng chút nhé. Hứa Trường Thuận ngoài sân ngẩn tò te. Đầu tiên là 30 triệu, tiền, Tôn đi khuân thùng. Rồi thấy Hứa Văn Đông với Thành Nguyệt. Và Chu Bình Khôn thân thiết như anh em. Chuyện này là sao đây? Thằng ba từ bao giờ quen nhiều đại gia thế? Cái này, có gì không ổn? Mượn xe sang, kết giao lãnh đạo khắp nơi. Đối tác đòi nợ lại bị dọa cho sợ. Nên tôi nhân cơ hội xoay sở mọi phía. Mấy ông chủ Triệu làm gì thế? Đứng dưới lau hơn nửa tiếng rồi. Sao còn cười nói vui vẻ? Không được, tôi phải vào thêm dầu vào lửa. Hứa Trường Thuận cau mày căng thẳng. Ông ta không hiểu chuyện gì xảy ra, nhưng rõ ràng tình thế bất lợi cho mình. Nên ông ta quyết định đích thân vào khuấy động. Xa xa, mấy chiếc xe tải giải phóng chạy tới, thu hút sự chú ý của ông ta. Thu Nhã, phía trước có đoàn xe tới kìa. Chắc là xe chở hàng của Trạm Lương. Còn Phủ Bà Tre nữa. Xe Trạm Lương sao giống chạy về nhà máy bia thế? Chẳng lẽ chở lương thực cho nhà máy? Không lẽ nào, nó có tiền mua lương đâu? Không đúng, đúng là chạy về văn phòng nhà máy. Giang Nhiên nhìn đi nhìn lại xác nhận. Mắt hoa cả lên. Triệu Mộc Sinh và mấy người cũng sốt ruột. Giám đốc Hứa, anh xem, thời gian không chờ đâu. Triệu Mộc Sinh muốn nói lại không dám. Còn Hứa Văn Đông sắp diễn không nổi. Thấy xe chở lương từ xa tới. Cuối cùng thở phào. Lập tức nhận giấy nợ từ tay Giang Nhiên. Thôi, thế này đi. Tôi nghĩ, mấy ông chủ này cũng không chơi xấu. Giám đốc Hứa, anh nói chí phải. Chúng ta đều là người làm ăn lớn. Ngẩng đầu cúi đầu đều gặp. Sao dám làm bậy? Vậy ba người theo tôi lên lấy tiền. Hứa Văn Đông vừa nói xong. Ba người gần như đồng thời thở phào. Nụ cười căng thẳng cũng giãn ra. Nhưng đúng lúc Hứa Văn Đông quay người, ngoài cổng vang lên tiếng còi xe tải dài. Hứa Văn Đông đành quay lại. Hình như xe chở lương của tôi đến. Chắc là xe hàng của Trạm Lương. Ba ông chủ, các anh đợi tôi chút. Tôi ra với họ. Được, được, anh cứ đi trước. Triệu Mộc Sinh nói xong. Thấy Hứa Văn Đông và Giang Nhiên đi xa. Ông Tôn, thằng nhóc này giỏi thật. Sao thế? Xe hàng của Trạm Lương. Chỉ khi khẩn cấp mới điều động. Bình thường bán lương hay thu lương đều phải tự lái xe đi. Ai lại điều xe chở hàng cho người khác? Trời ơi, kia chẳng phải anh Chu của Trạm Lương. Sao anh ấy đích thân tới? Cùng lúc đó, Chu Bình Khôn bước xuống từ xe tải, chủ động giơ tay, chào hỏi Hứa Văn Đông. Anh Hứa, theo chỉ thị của anh, ngô đã được chở tới. 3 xe, tổng cộng 50 tấn. Lễ hội bia đã công bố. Thị trường đúng là sôi động kinh khủng. Anh Hứa, anh đúng là có tầm nhìn. Anh Chu, đừng khách sáo với tôi.
À, còn 10 tấn lúa mạch và 10 tấn lúa mì. Sẽ không đủ. Chỉ có thể đợi chiều nay. Anh Hứa, sau này cần gì, cứ nói với tôi. Chu Bình Khôn cười tươi suốt buổi. Thái độ cung kính hết mức. Giờ ông ta hoàn toàn tin vào thân phận của Hứa Văn Đông. Chỉ riêng chuyện biết trước lễ hội bia đã không phải người thường làm được. Còn cả vụ điều xe chở hàng, đó là việc người thường biết à? Cảnh tượng này khiến 3 người Triệu, Tiền, Tôn như thế mà. Dù sao vào những năm 90, Trạm Nương, anh Chu của Trạm đúng là quan lớn trong mắt dân thường. Trời đất, giám đốc mới này rốt cục là ai? Xem ra không chỉ có tiền, mà chắc còn có quyền. Trong lúc hai người nói chuyện, đã đi đến cửa dưới lầu. Ánh mắt Chu Bình Khôn tự nhiên rơi vào 3 người Triệu, Tiền, Tôn. Hứa Văn Đông trêu đùa giới thiệu.